Rồi, hai cái ngoài của mình đó. Giờ là nổ đơn nè cả nhà. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VinFood Travel. Thì ngày hôm nay là tầm từ khoảng 10 giờ mình đi qua mình thăm cô Vương Lợi để ủng hộ cô những chiếc bánh mì. Thì có đi cái đường Minh Phụng này và thấy cái chi nhánh hamburger Chí Núi ở 439 Minh Phụng, phường 10, quận 11. Thì mình lại nảy sinh trong đầu mình lại có một cái ý tưởng, đó là tại vì bữa giờ mình đọc một bài báo nói về cái vấn đề hamburger cũng như là các cửa hàng thức ăn nhanh ở Việt Nam do một cái ông Philippines nào đó. Thì một lát nữa mình sẽ chia sẻ sau. Còn bây giờ thì mình sẽ vào trong tìm hiểu hamburger Chí Núi ở đây có thay đổi gì không nha. Lần trước mình cũng đã quay nhưng mà bên Nguyễn Trãi, thì ở bên đây là một cái chi nhánh mới và cũng lâu rồi không có gửi đến những các bạn mà thích ăn đồ chiên, những cái đồ mà thức ăn nhanh. Thôi, xin mời cả nhà chúng ta vào cho tìm hiểu nha. Đừng quên like, share cũng như là ấn nút đăng ký. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Tí má không ngờ cả nhà ơi, menu nè quá trời luôn. Em chào anh. Em không biết em xưng hô với anh như thế nào ạ? Tên Long. Dạ anh Long. Anh Long ơi, cho em hỏi là chi nhánh bên đây là mình bán từ mấy giờ vậy anh Long? Từ 9 giờ sáng tới 10 giờ tối. Tới 10 giờ tối. Em thấy là em để ý là thấy có mấy cái ghế là mình có thể ngồi ở ngoài trước rồi. Ban ngày thì khách lên lầu ngồi. Có trên lầu nữa. Buổi chiều thì khi mà chống xe á, mình bày bàn ra ngoài vỉa hè mình ngồi. Dạ. Như mấy chi nhánh bên kia đâu có chỗ ngồi đúng không ạ? Không, chỉ có Minh Phụng có thôi. Chỉ có Minh Phụng có thôi. Đúng rồi. Phải để ý chứ. Ủa, em thấy 3 chi nhánh thì là menu có đều giống nhau luôn đúng không anh? Dạ đúng rồi, giống nhau hết. Thường thì ở đây là cái món nào mình đặc trưng nhất á? Đặc trưng thì có 4 món thôi à. 4 món. Bò với tôm với gà, xúc xích xông khói. Cái này là do khách ăn tự do, khách muốn ghép nhân nào vô bánh cũng được á. Dạ. Ủa có cái nào mà nó có ai ăn 4 nhân luôn không anh? Dạ có chứ. Có hả? Nó là cái giá nào vậy? Mà menu mình cao nhất thì 3 nhân thôi. Tại vì nhiều khi 4 nhân nó cao quá. Dạ đúng rồi. Rồi, quá trời món luôn. Nhưng mà ở đây có nước nữa. Có bán nước nè. Chỉ có 4 loại này thôi đúng không anh? Dạ đúng rồi. Trà đào, trà vải, trà sữa bạc hà với lại nước bình thường nè cả nhà. Và thì thấy là đang bắt đầu nổ đơn, chắc là xin phép cho em quay mấy cảnh đó cho mọi người xem với. Bếp lộ thiên luôn mà cả nhà. Đó. Ý cả nhà ơi, xem công đoạn chiên trứng nè. Bây giờ mình mới biết là cái trứng hamburger được chiên như vậy. Thì nó tròn, ngập dầu luôn. Đó. Cứ để vậy nó chín từ từ vậy hả? Dạ đúng rồi. Bao nhiêu phút rồi nó chín trứng nha anh? Cái này tầm phút và trứng thì nó lẹ mà. Cái trứng này nó vừa tròn cái ổ bánh hamburger luôn đó.
Mà giờ có thấy đâu, có biết đâu. Mình cứ tưởng là chiên bằng cái chảo giống như chiên bánh mì offline. Cái này là tôm á hả em? Dạ đúng rồi. Rồi em chiên. Tôm mình sơ chế. Dạ. Rồi mình cứ chiên đi. Anh thấy cái vàng vàng là cái gì anh? Cái bột xù anh. Bột xù. Bột xù. Lấy thêm miếng bỏ vô đi. Là chỉ có bột thôi đúng không? Bột xù lớp ngoài á. Em thấy có cái miếng vàng cam á, em tưởng là cái giống như là cái tỏi hay cái gì. Nhiều khi mà có mấy cái sớ thịt tôm nữa anh. Tức là trong cái phần menu mà tôm là một miếng như vậy. Đúng rồi. Từ lật qua lật lại. Em chiên trước cho khách nha. Nằm trên góc. Cái lùa ra. Lùa đây. Dấu. Em chiên chả cá, nguyên chả cá. Bên đây là gà rán. Gà lắc. Gà lắc. Lắc phô mai. Bây giờ bỏ vô ly lắc phô mai luôn nè cả nhà. Phô mai em để riêng á. Nhiều khách yêu cầu á, mình để riêng luôn. Dạ. Chứ ở đó là lắc sẵn. Một ly này là bao nhiêu anh? Dạ, 35.000. 35.000. Ôi trời, đầy ly luôn cả nhà ơi. Phô mai là để riêng, về chúng ta tự lắc. Rồi, đây là món xúc xích xông khói mình bán riêng. Cái menu nhìn ở ngoài quá trời món luôn, không có nhớ nữa. Cây này nhiêu? Ba mấy? 20.000 một cây. 20.000 một cây. Đây là gà. Chín hơi lâu nhưng mà phải chiên trước sẵn. Mình đã chiên trước sẵn rồi, bây giờ mình chiên thêm. Đen là tiêu hả anh? Đúng rồi, tiêu á. Tiêu á cả nhà. Này là mới chiên sơ thôi. Chiên sơ. Đúng rồi, chiên nổ đơn là chiên không kịp. Thường là mấy giờ mình bắt đầu nổ đơn anh? 9 giờ. 9 giờ. Mọi là chia hai khâu hả anh? Ở bên kia là bò hả? Bò với trứng. Bên đây là mình gà tôm với khoai. Gà tôm với khoai. Khoai em thấy như cũng có chiên sơ rồi. Đúng rồi, tại vì nếu mà chiên lại từ đầu là lâu lắm, khách chờ lâu lắm. Phải chiên sơ trước. Đó đây là những cái miếng thịt bò đã ép xuống nè cả nhà. Là mình ép xong là mình sẽ để đông hay là để mát? Mình để mát. Để mát thôi đúng không? Đúng rồi. Mà cái này là thịt bò không, là mình không có nêm gia vị gì hết đúng không? Có luôn anh. Có luôn rồi. Là xay thịt bò mình nêm gia vị. Nêm gia vị xong luôn. Rồi mình bỏ máy, mình Dạ. cân cho nó bằng nhau á. Dạ. Tại vì nhiều khi bán khách miếng dày miếng mỏng cũng không được. Dạ. Định lượng của nó là bao nhiêu anh? Định lượng của nó là em cũng không nắm nữa. Không nhớ hả? Mình không có làm câu đó đúng không? Là cái này mình xài phần nào của con bò vậy? Cái bắp đùi á anh, lấy cái phần nạc đó. Phần nạc bắp đùi. Cả nhà. Ép đều nhau hết, từng miếng. Rồi vô chiên thôi. Đó, đây bây giờ mình coi cái cảnh chiên bò. Miếng kỳ chính nè. Miếng kỳ chính nè kìa. Đó. Có bún. Nhìn giống có tỏi quá ha. Đúng rồi, mình có tỏi. Mình đem gia vị luôn á anh. Dạ. Chín nhanh rồi. Nó chín nhanh rồi, thả vô tí xíu nè. Cái miếng kia nó mỏng mà nó săn lại thì nó nhỏ và nó dày hơn rồi. Nó cong lên là nó nông đó. Rồi. Xem xong cái này là mình gọi món luôn nè. Sẽ lên lầu. Cứ tưởng là phải ngồi quán cà phê ngoài đầu. Quán có chỗ ngồi trên lầu. Đây cả nhà ơi, nguyên dàn bánh này là bây giờ là nổ đơn và có bánh của mình ở trong đây nữa. Bây giờ mình coi cái quầy. Nhà anh Lâm chia sẻ về cái quầy. Đây là các nguyên liệu thông thường. Chà bông, thịt nguội, đó, thanh cua, bắp và cà rốt. Ở trên là bánh sandwich nè.
đây là hamburger. Anh ơi, em thấy thường là bánh hamburger này là người ta lấy ACB đúng không? Anh đây là sử dụng bánh ở đâu? Bên mình sử dụng bánh Thọ Phát anh. Thọ Phát hả? Còn bánh sandwich? Còn sandwich là mình lấy của Hỷ Lâm Môn. Hỷ Lâm Môn. Đó. Rồi. Đây. Coi cảnh nổ đơn như thế nào nha. Ở hai cái ngoài cùng của mình đó, chưa có gì hết. Thì Phú gọi là một cái là tôm gà, tôm 2 tầng bò trứng phô mai, và của bạn Mèo là bò 2 tầng tôm trứng phô mai. Nó đảo qua thôi. Một cái bò 2 tầng, một cái tôm 2 tầng. Salad tươi xanh. Mình được ưu tiên làm trước cái của mình cả nhà ơi. Mấy cái của khách thì đang chiên thêm đồ ăn, chưa có quay được cảnh đó cho cả nhà. Đây, bò 2 tầng và tôm 2 tầng. Ôi. Phô mai, rồi lại một lớp mayonnaise. Bò. Tức là tôm 2 tầng là như vậy ha. Đúng rồi, thêm miếng tôm đó. Có nghĩa là 2 miếng tôm, miếng bò, trứng. Đó. Rồi. Miếng tôm ở trên cùng luôn. Rồi thêm phô mai nữa. Dạ, đúng rồi. Cứ quy định một nhân chính là một miếng phô mai. Dạ. Tưởng tượng bò đúng không? Đúng rồi, cái này bò 2 tầng. Này tưởng tượng coi tôm mình đi hoạt hình hạ hàng bự đó mới quậm hết được cái ổ hamburger này. Cái này 90.000 nha cả nhà. Nhìn ăn sáng từ sáng giờ chỉ đợi giây phút này thôi. Đó, bò phô mai. Để đắp luôn không? Đấy đâu. Rồi. 2 cái ngoài của mình đó. Giờ là nổ đơn nè cả nhà. Mình làm clip này chắc cũng phải xin lỗi các cô chú anh chị cùng tất cả các bạn nào đang ở bên nước ngoài nha. Thì biết rằng là món này ở bên nước ngoài thì chắc sẽ không xa lạ gì với mọi người. Mà hôm nay cũng có một cái chủ đề mà Phú muốn chia sẻ, cho nên quyết định ăn hamburger ngày hôm nay. Tí mày làm hết luôn hả? Không nội. Trời. Đó, bò trứng. Ôi, trứng chiên xong tròn. Đấy, thêm. Ok. Cái này đẹp nè, cái này chụp hình, lát mình chụp hình làm thumbnail được nè. Ké đi. Chứ không thôi chụp con cái của mình ít quá. Trời ơi, quá đã. Tôm gà. Cái gà nó màu sậm hơn. Đây là một món để mình ăn khai vị nè cả nhà. Salad cá ngừ với giá là 30.000. Tôi có gọi thêm một cái gà lắc phô mai nữa để cho clip nó thêm nhiều món cho mọi người xem cho nó hấp dẫn. Đây. Em cứ làm đi. Em đợi mày lấy nát. Lấy rồi. Phải nói. Mày không nói em không biết. Một phần cho bán cho khách là vậy luôn. Đúng rồi. Bắp rót. Ở đây có sandwich chay nữa đó cả nhà. Đây nè.
Có sandwich chay. Tức là sandwich chay là mình sẽ ăn với cái gì anh Long? Sandwich chay nữa chỉ có bánh với cà rốt với bắp với rau thôi anh. Thông thường thì khách ăn trứng, nhiều người cũng quy định nói là dạ, trứng đúng ăn rồi. chay được. Với phần bên thanh cua bên em là cũng ăn chay được. Thanh cua ăn chay được luôn. Đây là menu quá trời luôn. Nói chung là tổng thể thì đây là có bò, tôm, gà và xúc xích xông khói. Thì giá khởi điểm từ đầu là chỉ có 30.000 cho một cái phần loại một loại nhân. Bò cũng 30.000, tôm cũng 30.000. Và ai muốn ăn nhiều hơn 2 nhân thì giá bắt đầu nó sẽ đôn lên. Có phô mai nó cũng sẽ thêm 10.000. Và ngoài ra thì hiện tại thì Phú đang ở trên lầu là có không gian quán, thì không gian nó chỉ là như vậy thôi. Buổi chiều là sẽ còi ở ngoài trước được cho những ai mà thích ngồi lại. Sẽ có nước 4 loại nước là trà đào, trà vải, rồi cái gì trà sữa bạc hà và các loại nước ngọt. Thôi bây giờ Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức gọi là thưởng thức gì ta? Hamburger. Đây, salad cá ngừ 30.000. Gà lắc phô mai chưa lắc, một lát coi Phú lắc nha. Cái gì để lắc đâu? Đây thì đậy nắp lại lắc thôi. Đó, 2 cái bánh dở ra luôn nha. Một cái của bạn Mèo, một cái của mình. Của mình là tôm 2 tầng, bạn Mèo là bò 2 tầng. Đấy. Vậy là thấy được liền đúng không? Đúng. Ok. Hợp lại. Ăn thôi, ăn salad trước đi. Này chỉ đơn giản là salad cá ngừ, không có thêm cái gì hết. Sạch. Cà rốt sắc dày đó. Chung là cái salad này ăn thì cho có vị gọi là khai vị thôi, chứ nó xuất sắc thì cũng không có xuất sắc quá nữa nha. Rồi cá vô miệng. Cá cũng nhiều quá chứ. Cá thì vẫn nhiều. Ok. Đây, gà lắc phô mai đây cả nhà ơi, phô mai bột. Rồi vậy. Trứng gì? Mặn mặn. Nó giống mấy cái gói mà bánh snack mà mọi người thường ăn, mấy cái loại bánh phô mai á. Đó là cái bột phô mai này nè. Bây giờ rắc vô nha. Cho nó củ rồi bạn ơi. Tự để đều ra. Nghiền con ngại. Mà lúc mà hồi trước ăn mấy cái bánh snack á, ăn cái bột á, có mấy cái dạng bình bánh á, ăn xong cái tay nó mùi phô mai, trời nó bám. Đây lắc, ăn lại. Ôi sao bé không lắc. Ôi sao bé không lắc. Ôi sao bé lắc. Ủa lắc hộp gà tự nhiên lắc mình lắc chi không biết, nhức đầu. Đấy, thấm liền. Dẫn hoài. Lắc xong cái phô mai nó màu cam đậm hơn, nó thấm vô. Mùi phô mai. Quên xé. Cái cà con ngót chấm chứ. Sờ bịch đúng không? Đúng rồi, đây sờ bịch. Chân cà. Đi chưa? Polymax. Polymax. Đấy. Những miếng gà dày, thịt. Cái lớp bột cũng mỏng, không có dày, cho nên không có bị ngán, giòn giòn, một xù. Đó, lót dạo thôi mà đó.
Như chín. Đây cũng như ớt. Yeah. Đây cái này của bạn, để qua cho bạn. Cái của mình là gì quên này ta? Bò 2 tầng tôm trứng phô mai. Bò 2 tầng. Tôm trứng phô mai. 2 tầng bò nè. Đâu? Một. Nè dưới đây nè. Nó thấp rồi. Không thấy gì, nãy mày đứng mày quay mày ra không thấy. Không thấy. Đây. Ây chà, nặng quá, cái này 90.000. Quên thì hồi nãy Phú có nói là cũng xin lỗi đến cô chú anh chị và các bạn nào ở bên nước ngoài, thì chắc chắn cái món này nó sẽ không xa lạ với mọi người rồi. Ngày hôm nay thì đột nhiên chạy trên đường, tại vì mình đọc bài báo thì mình tự nhiên mình muốn quay cái món này. Tại vì có một cái ông Philippines nào đó nói là do Việt Nam nghèo cho nên mới không có tiền đi ăn hamburger. Nghe hay ghét không? Ghét. Quá ghét luôn. Mọi người không biết là mọi người có ai đọc được cái bài báo đó không, thì thậm chí là cũng có một cái độc giả là họ cũng có đưa ra một cái dạng vậy là một cái ổ hamburger vậy là 3 đô, so với một tô hủ tiếu hay gì trị giá của Việt Nam á trị giá 1,5 đô, nhưng mà vừa có rau có thịt, vậy thì người ta sẽ lựa cái nào? Tất nhiên là lựa cái 1,5 đô rồi. Đó là cái người độc giả đó, họ muốn binh mình. Và có một cái người là hùa theo cái ông Philippines đó nữa, là nói là như là ở Việt Nam mình là nghèo, nó mở chi nhánh có 22 chi nhánh nè, bên bệnh tới 600 chi nhánh lận. Không bằng Jollibee gì đó. Trời ơi, tại sao Việt Nam không vào? Tại vì mọi người cũng thể thấy là một cái tiệm như vậy mà đã có bán hamburger rồi, mà rất là nhiều mức giá, đặc biệt là cái giá nó tương đối là chỉ có 30.000 để chúng ta có thể thưởng thức món hamburger. Đó. Mà đã vậy thì Việt Nam mà mình lại có rất là nhiều món ăn phong phú nữa, từ hủ tiếu, bánh canh, bánh tráng, mỗi một món trong đó nó lại chia ra nhiều nhánh hơn cả chục món lận. Mọi người có công nhận cái điều đó không? Ẩm thực Việt Nam mình rất là đa dạng. Hủ tiếu là hủ tiếu Mỹ Tho nè, hủ tiếu gì nè, bánh canh thì có bánh canh cua, bánh canh tôm, thì nên cái sự lựa chọn hamburger nó không có đặt lên hàng đầu. Nói nhiều, vừa nói xong bị chửi rồi kìa. Nói xong bị ổng chửi dữ quá. Không, bị khen á, người ta khen á. Rồi. Nói chung là hamburger bây giờ cũng rất là dễ ăn. Như các bạn trẻ hay là bây giờ chúng ta thèm, chúng ta đã có những cái cửa hàng như Chí Núi nè, chúng ta có thể mua liền, không có phải vô những cái cửa hàng lớn để mà chúng ta đợi chờ quá lâu. Muốn xịt thêm miếng tương ớt tương cà lên nha. Ăn này xong rồi đến chiều. No đến chiều luôn. Sáng đến chiều nghỉ học đi quay quá. Nghỉ. Ai là fan của hamburger Chí Núi cho mình xin bình luận với nha cả nhà ơi. Đó. Nhiêu đây thôi là đủ hamburger hay là McDonald's cái gì mình hay gọi là MC Donald. Đây, thường ta nói là cầm ngược ăn. Xấu quá mọi người. Chứ giờ ăn này nó vậy rồi. Có nghĩa là hôm nay là do mày tức quá nên mày ghé vô mày ăn đúng không? Nhớ là cũng lâu rồi không ăn cái này. Thứ hai là mình đọc cái vậy mình tức, mình muốn chia sẻ cho mọi người, những ai mà chưa nghe được cái câu chuyện này, để cho mọi người có thể hiểu được những câu chuyện này nó rõ hơn, và cũng như là có những ai có thắc mắc. Đáng cần gì cửa hàng lớn. Việt Nam của chúng ta cũng có thể tự mở một cái cửa hàng nhỏ nhỏ, bán cái giá rất là rẻ, 30.000. McDonald's ở trong Việt Nam mình chỉ có 22 cửa hàng thôi cả nhà, không có nhiều. Lỡ nãy giờ nói hơi nhiều cả nhà, bây giờ mình ăn. Ăn về thì nó chung nhân rồi, hơi khó ha. Bây giờ sao ta? Giờ dễ lắm. Lại dở cái ăn. Lấy từng miếng. Nhưng mà chắc chắn mình sẽ không ai ăn như vậy rồi. Đúng rồi. Khó. Để bóc ra. Xin lỗi nha. Để mình ăn nữa. Đây. Thật ra thì mọi người thấy thì ghi ngập dầu, nhưng mà ăn cũng không có bị gắt dầu lắm. Chí Núi là một thương hiệu là những thấy là cũng được rất là nhiều bạn yêu thích.
Thử về sang cái bò. Muốn phô mai nè. Có ăn hamburger cái gì không trời? Thì hamburger chả ăn thì tụi mình cả. Vì mình muốn ăn nó trọn vẹn, lật nó lại được. Ủa anh chi đảo lại. Ủa quên có một lớp bò thôi mà. Đây đây Khổ không? đó, hơi bị nghệ. Bò không? Bò dày. Gia vị của miếng bò nó vừa phải, nó có cái độ sật dai mềm, ăn cũng thơm. Nhưng mà cũng nghĩ á, ăn mạnh ăn nhiều nhân như vậy mà để mà ăn, mà để mà thưởng thức rõ được cái hương vị thì chúng ta nên vô vậy nên là ăn một loại nhân thôi, thì để mà mình tận hưởng được cái hương vị nó rõ hơn. Ăn cái món này nó thiệt, nó bắt buộc phải vậy mà. bắt buộc phải vậy rồi. Bánh mì á mình thấy là không có bị bể, cầm cũng rất là chắc. Nãy giờ mặc dù là Phú lật đi lật lại đó, mình coi cái đó cho nó đẹp, mình coi cái trên tay Phú nó hơi xấu đây. Okay. Lặp lại bạn ơi. Rồi. Ăn như vậy á, cái loại tôm nó khó cảm nhận vị tôm, tại vì giữa cái lớp bột và lớp tôm rồi nhiều thứ khác. Món này phải chịu rồi, dày quá ha. Quá rồi. Ra 90.000 này chúng ta cắt ra làm hai, ăn 2 người được, no. Còn nhiều quá vậy, còn nhiều quá vậy. Ăn nãy giờ nữa ổn á. Chưa tới nữa rồi. Đây là cái ly trà vải ở đây. Có 3 trái vải. Uống rất là thanh, ngọt thanh, không có bị ngọt cắt. Cho nó trôi. Cuối này cả nhà, nó từng trà. Sao? Gì vậy? Hai mè. Ôi mà nó hư rồi. Trời ơi. Bỏ đi. Ăn sáng xong rồi, mình đi về thôi. Quá dữ, quá dữ. Ủa, chưa rồi mẹ? Thì trưa rồi đó, ăn sáng với ăn trưa luôn đó. Rồi nói chung ngày hôm nay với mong muốn là muốn chia sẻ về cái thông tin đó để cho mọi người cùng nhau bàn luận về cái chủ đề đó và cho mình thử xem những cái ý kiến như thế nào, cũng như là chia sẻ cho một cái địa điểm bán hamburger nói chung là khá là nổi tiếng ở trong thành phố mình. Đến nay là đã 3 chi nhánh rồi, chỉ có 2 chi nhánh kia là không có chỗ ngồi, riêng cái chi nhánh Minh Phụng này thì lại có chỗ ngồi ở trên lầu, và buổi chiều thì có thể ngồi ở dưới để chúng ta có thể tán dóc với mức giá là chỉ từ 30.000 cho một cái hamburger thôi. Hy vọng thì cả nhà sẽ yêu thích clip này. Mọi người có cái gì thì cứ bình luận ở dưới nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều.
thì Phú thấy là bánh hamburger ăn được. Thì hồi nãy Phú chia sẻ không phải là để nói là chê hamburger nha, bản thân mình vẫn ăn hamburger. Ý ở đây nói tức là chúng ta sẽ có thêm sự lựa chọn thôi. Do người Việt Nam không vào những cái cửa hàng lớn là vì ở ngoài đường chúng ta có quá nhiều sự lựa chọn, thì thậm chí là ngay cả một cái tiệm hamburger về với giá là 30.000 với rất là nhiều hương vị để chúng ta có thể thưởng thức, không cần phải vô trong đó. Rồi, tại vì thông thường nếu mà Phú ăn thì Phú cũng chỉ ở đây thôi, chứ Phú không có bao giờ Phú mua hamburger ở trong McDonald's hay là những cái cửa hàng lớn hết đó. Rồi, xin cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.